Trong những năm đầu thế kỷ 21, mỗi khi truyền hình phát bản tin khẩn, chúng ta luôn nghe thấy một câu quen thuộc. Al-Qaeda tuyên bố nhận trách nhiệm. Phải nói rằng, đây là một câu rất cáo tay. Chỉ với 10 chữ ngắn gọn, nó vừa nêu rõ chủ thể hành động, vừa thể hiện thái độ cốt lõi, không chỉ xây dựng hình ảnh thương hiệu, mà còn truyền bá tư tưởng, thậm chí còn toát lên một vẻ ngạo mạn lạnh lùng, đầy kiềm chế. Vậy thì, tổ chức Al-Qaeda, kẻ từng được mệnh danh là người nhận trách nhiệm cho mọi vụ khủng bố toàn cầu, rốt cuộc là một nhóm người như thế nào? Trong ấn tượng của nhiều người, các thành viên của Al-Qaeda chắc hẳn là những kẻ ba thấp: học vấn thấp, trí tuệ thấp và phẩm chất thấp. Những kẻ bị dồn đến đường cùng nên căm ghét nhân loại, trả thù xã hội. Nhưng sự thật lại hoàn toàn khác. Trên thực tế, tỷ lệ có bằng đại học trong Al-Qaeda thậm chí không thua kém gì ở các tập đoàn lớn. Phần lớn họ tốt nghiệp chuyên ngành kỹ thuật và khoa học. Mà việc được học đại học ở khu vực Trung Đông đã đủ chứng minh rằng họ đến từ những gia đình có điều kiện, xuất thân không hề tầm thường. Nói ngắn gọn, họ không phải không có lối đi, chỉ là họ muốn tiễn người khác lên đường. Trên đời, không có tình yêu vô cớ, cũng chẳng có hận thù vô cớ. Những thanh niên vốn có tương lai tươi sáng ấy, rốt cuộc vì điều gì mà trở nên như vậy? Ai là vị thánh sư dẫn đường cho họ? Tổ chức Al-Qaeda vốn chẳng tôn trọng sinh mạng của bản thân, cũng chẳng tôn trọng sinh mạng của người khác. Rốt cuộc là đang theo đuổi mục tiêu chính trị gì? Nếu bạn xem hết nội dung hôm nay, bạn sẽ nhận ra đây thực ra là câu chuyện về ba nhân vật phi thường. Ba người đã thay đổi lịch sử bằng cách riêng của họ. Vào một ngày tháng 12 năm 1948, một con tàu du lịch rời cảng Alexandria của Ai Cập, hướng về New York. Trên bong tàu, hành khách vô cùng phấn khích. Họ cuối cùng cũng rời khỏi một đất nước Ai Cập đầy vết thương và đau khổ, để đến một miền đất hứa nghe có vẻ như thế giới tươi đẹp mới. Nhưng trong khoang hạng nhất, có một người đàn ông gầy gò, da ngăm đen, lại chẳng thấy vui vẻ chút nào. Tên ông là Sayed Qutb. Tuy vẻ ngoài hơi bóng dầu, có phần nhăn nhó và khép kín, nhưng xuất thân của ông lại chẳng tầm thường. Ông là một trong những nhà văn nổi tiếng nhất Ai Cập thời đó, một nhà tư tưởng Hồi giáo có ảnh hưởng sâu rộng, và đồng thời là một quan chức cấp cao của Bộ Giáo dục Ai Cập. Một người vừa có danh tiếng, vừa ngồi khoang hạng nhất, còn có thể phiền muộn điều gì? Nguyên nhân rất đơn giản. Chuyến đi Mỹ này không phải là lựa chọn tự nguyện của Qutb, mà là một cuộc lưu vong chính trị. Là một cây bút sắc sảo, Qutb từng chỉ trích quốc vương Farouk của Ai Cập, vị vua mập mạp, đầy tham lam và ăn chơi sa đọa, vốn rất khó chấp nhận bị phê bình. Kết quả là Qutb bị nhà vua đàn áp về chính trị. Nhờ có sự giúp đỡ của vài người bạn có thế lực, ông mới được sắp xếp sang Mỹ dưới danh nghĩa trao đổi học thuật, lên chuyến cầu vượt đại dương này. Trong lòng ông lúc đó tràn đầy nỗi luyến tiếc khi rời quê hương và sự hoang mang về tương lai. Mỹ rốt cục là một nơi như thế nào? Ai cũng biết, nước Mỹ luôn là thánh địa của các nhà hiện đại hóa. Trong mắt một số người, giá trị Mỹ chính là chân lý phổ quát. Một quốc gia tràn đầy của cải và ước mơ, nơi giao thoa văn hóa chưa từng có, tỏa ra mùi hương của công bằng và tự do. Nhưng rõ ràng Qutb đã đi theo hướng ngược lại. Không lâu sau khi đặt chân đến Mỹ, ông đã có câu trả lời của riêng mình. Người Mỹ và loài thú chẳng khác nhau là mấy. Trước hết, quan niệm về giới tính ở Mỹ, dù khi đó vẫn còn khá bảo thủ, cũng đủ khiến một tín đồ Hồi giáo mộ đạo như Qutb sốc nặng. Trong thời gian học tập tại Đại học bang Colorado, một nữ học giả từng nói với ông, quan hệ nam nữ chỉ là một nhu cầu sinh lý. Chính các ông phương Đông mới làm cho nó trở nên phức tạp, lại còn gắn với đạo đức. Chỉ một câu nói thôi đã khiến Qutb, người luôn giữ lối sống khắt khe, choáng váng đến dây hàm. Không chỉ vậy, lối sống của người Mỹ cũng khiến ông kinh ngạc. Một đất nước hùng mạnh như vậy mà ngay cả việc nâng ly chúc rượu cũng không làm cho ra hồn. Chưa kể, đâu đâu cũng thấy những kẻ nghiện ngập. Qua quan sát,
Kut kết luận rằng nguyên nhân của mọi điều đó là vì người Mỹ không còn chút lòng kính sợ nào đối với tôn giáo của chính họ. Trong nhà thờ, nam nữ không phân biệt, linh mục có thể kiêm nhiều nghề, thậm chí người truyền đạo còn đi từng nhà chào mời tín đồ như nhân viên bán hàng. Nhưng rõ ràng, những chuyện ấy về cơ bản vẫn là việc riêng của người ta. Nhưng điều khiến Kut day dứt và tổn thương sâu sắc nhất lại là thân phận người da màu của chính ông. Bỏ qua chuyện ở những nơi sang trọng chỉ có người da trắng lui tới, ngay cả ở những nơi sinh hoạt hàng ngày, Cuthbert vẫn luôn cảm nhận rõ nỗi kỳ thị vì làn da sẫm nâu. Thợ cắt tóc từ chối phục vụ chỉ vì màu da của ông. Rạp chiếu phim coi ông là người da đen và cấm không cho vào. Ngay cả ở trường đại học, dù mang danh là học giả trao đổi, ông vẫn bị sinh viên lén gọi bằng từ miệt thị N-word để chỉ người Ai Cập. Kết thúc chương trình trao đổi học thuật kéo dài 2 năm, với Cuthbert mà nói thì nước Mỹ không thể gọi là dễ chịu, chí ít có thể nói là hôi thối. Trong các tác phẩm của mình, ông rút ra một kết luận sau này ảnh hưởng sâu rộng tới thế giới Hồi giáo. Người Mỹ chẳng có linh hồn, chủ nghĩa vật chất chính là thượng đế của họ, còn tự do, bình đẳng chỉ là cái mặt nạ giả tạo. Họ nông cạn về văn hóa, trống rỗng về tinh thần, say đắm hưởng lạc, đạo đức suy vong. Nguyên nhân gây ra chuỗi vấn đề ấy, theo Cuthbert, nằm ở chỗ họ đã mất đi lòng kính sợ tôn giáo, và điều đáng sợ hơn nữa là khi một xã hội đã rơi vào suy vong không thể đảo ngược, họ vẫn ảo tưởng rằng bằng chủ nghĩa thực dân phương Tây có thể truyền bá cái gọi là tư tưởng hiện đại này sang thế giới Hồi giáo. Để giữ gìn sự tinh khiết của thế giới Hồi giáo, ông cho rằng phải như loại bỏ bụi bặm, đuổi những người Mỹ đó ra khỏi đó. Thật ra, những nhận xét của Kut về nước Mỹ, chính người Mỹ cũng thừa nhận không phải là sai, thậm chí còn rất sắc bén và đi trước thời đại. Nhưng vấn đề là, khi cảm xúc cá nhân bị nâng lên thành tư tưởng chính trị tuyệt đối, hậu quả sẽ là gì? Sau khi trở về Ai Cập, sự đối lập khốc liệt giữa Cairo nghèo nàn, tiêu điều và New York hiện đại, phồn hoa khiến lòng Kut càng thêm uất hận. Ông quyết định, văn chương không thể cứu nổi người Ai Cập, ta phải làm cách mạng. Sau nhiều ngày suy nghĩ, Kut quyết định gia nhập tổ chức chính trị dân sự lớn nhất Ai Cập lúc bấy giờ, Huynh đệ Hồi giáo Muslim Brotherhood. 2 năm trước đó, dưới sự dàn xếp của cơ quan an ninh của chính phủ hoàng gia, người sáng lập Huynh đệ Hồi giáo Hassan al-Banna đã bị ám sát. Mà nhiều tư tưởng và phát ngôn của Hassan khi còn sống lại rất gần gũi với Kut, nên sau khi gia nhập tổ chức, Kut nhanh chóng chiếm được lòng tin của các thành viên và chẳng bao lâu đã trở thành người dẫn đường cách mạng của Huynh đệ Hồi giáo. Tuy nhiên, còn chưa kịp phát huy, tháng 8 cùng năm, tổ chức Sĩ quan tự do Gamal Abdel Nasser lãnh đạo đã tiến hành cuộc đảo chính quân sự thành công, lật đổ quốc vương Farouk nặng. Kut lại gạt đi không thương tiếc, thậm chí còn tỏ ra khinh thường. Lý do rất đơn giản, ông xem thường Nasser. Giấc mơ chính trị của Nasser là xây dựng một nhà nước xã hội chủ nghĩa kiểu Pan-Aram, toàn Ả Rập. Một mô hình hiện đại, bình đẳng, thế tục và công nghiệp hóa. Và đúng như bạn nghĩ, gần như từng chữ trong đó đều chạm vào tử huyệt của Kut. Điều ông muốn là một xã hội Hồi giáo thuần túy, không pha tạp, nơi mọi việc đều phải tuân theo kinh Quran và mục tiêu tối thượng là phục hưng chế độ Khalif, giáo chủ. Vì vậy, trước thiện chí của Nasser, Kut thể hiện bản chất cực đoan của mình, không những không hợp tác mà còn liên tục công khai chống đối trên nhiều mặt. Khi Nasser đàm phán với Anh về quyền kiểm soát kênh đào Suez, Kut viết bài công kích, tố Nasser nhu nhược và kêu gọi phát động thánh chiến chống Anh. Khi Nasser xây dựng cơ sở hạ tầng và nhà máy, Kut tổ chức đình công, thậm chí kích động công nhân nổi dậy vũ trang. Không dừng lại ở đó, Kut còn trực tiếp lên kế hoạch nhiều vụ khủng bố bất thành, chẳng hạn như âm mưu cho nổ tung toàn bộ các cây cầu bắc qua sông Nin. Ngày 26 tháng 10 năm 1954, cuộc chiến ý thức hệ xoay quanh tương lai của Ai Cập đã đạt đến cao trào. Hôm ấy, Tổng thống Gamal Abdel Nasser đang có bài phát biểu trước đám đông ở một quảng trường tại thành phố Alexandria, thì một thành viên của tổ chức Huynh đệ Hồi giáo Muslim Brotherhood bất ngờ xuất hiện và nổ súng 8 phát liên tiếp nhằm vào ông. May mắn thay, tay súng đó bắn rất tệ. Nasser thoát nạn hoàn toàn, không bị thương tích gì. Tuy nhiên, một vụ ám sát công khai nhằm vào nguyên thủ quốc gia như vậy là điều không thể dung thứ.
Người từng chủ trương đối thoại hòa bình như Nasser cuối cùng cũng không thể kiên nhẫn thêm. Ông ra lệnh bắt giữ hàng loạt thành viên của huynh đệ Hồi giáo, trong đó có Sayyid Qutb, một trong những kẻ chủ mưu chính. Trong ngục, Qutb vẫn tiếp tục sáng tác và viết nên tác phẩm quan trọng nhất đời mình, cuốn Dấu mốc trên con đường, Ma'alim fi an-Tariq, một cẩm nang cách mạng Hồi giáo có ảnh hưởng sâu rộng trong nhiều thập kỷ sau này. Tác phẩm ấy đặt nền móng lý luận và đưa ra chỉ dẫn hành động cụ thể cho các phong trào Hồi giáo cực đoan và khủng bố về sau. Ví dụ, Kinh Koran quy định rõ ràng rằng người Hồi giáo không được phép giết người Hồi giáo. Nhưng Qutb lại diễn giải rằng nếu ai chấp nhận luật pháp và chính quyền hiện đại của con người thay vì luật của Allah, thì dù người đó cầu nguyện, ăn chay đầy đủ, hắn cũng không còn là người Hồi giáo thực thụ. Vì vậy, giết hắn không hề phạm tội. Koran cũng nói rằng người Hồi giáo không được tự sát. Qutb liền chỉnh lý lại rằng đúng, không được tự sát. Nhưng Allah đâu có nói không được tự sát khi tấn công kẻ thù. Tự sát để tiêu diệt kẻ thù không phải tự tử, mà là một hành động thánh chiến, jihad. Người thực hiện sẽ được lên thiên đàng. Ở phần kết của Milestones, Qutb viết: chúng ta phải khởi xướng một phong trào phục hưng trong thế giới Hồi giáo, và để đạt được điều đó, cần thành lập một đội tiên phong, Vanguard. Tôi tin rằng chẳng bao lâu nữa, đội quân này sẽ trở thành hiện thực. Mặc dù Qutb không ngừng âm mưu lật đổ chính quyền của Nasser, nhưng Nasser vẫn đối xử với ông bằng lòng khoan dung hiếm thấy, liên tục tạo cơ hội để ông hối cải. Năm 1964, nhờ Tổng thống Iraq lúc đó là Abdul Salam Arif đứng ra bảo lãnh, Nasser chấp thuận cho Qutb được tạm tha. Thế nhưng, chỉ 6 tháng sau, Qutb lại tiếp tục dấn thân vào các âm mưu lật đổ và ám sát, và bị bắt trở lại sau khi kế hoạch bị phát hiện. Dù tình thế đã đến mức tuyệt vọng, Nasser vẫn muốn cho ông một cơ hội cuối cùng. Ông cử Phó Tổng thống Anwar Sadat trực tiếp đến trại giam thuyết phục Qutb rằng chỉ cần ông hạ giọng, từ bỏ bạo lực, tôi sẽ tha thứ cho tất cả, thậm chí giữ nguyên chức Bộ trưởng Giáo dục cho ông. Nhưng Đại tướng số 1 Sayyid Qutb lại lạnh lùng từ chối. Ông nói thẳng với Sadat rằng chừng nào tôi còn sống, tôi sẽ chống lại Nasser đến cùng. Tôi chỉ cầu xin một điều, hãy để tôi được chết vì đức tin. Xin hãy cho tôi được thánh chiến cuối cùng của mình. Ngày 29 tháng 8 năm 1966, sau nhiều lần nỗ lực thuyết phục bất thành, Nasser ký lệnh tử hình Sayyid Qutb. Vào lúc hoàng hôn hôm đó, vị thánh nhân cực đoan của phong trào Hồi giáo đã đạt được nguyện ước của mình, bị treo cổ thi hành án. Tưởng chừng mối đe dọa mang tên Qutb đã chấm dứt tại đó. Nhưng thực ra, đội tiên phong mà ông từng nói đến, những người chịu ảnh hưởng sâu sắc từ tư tưởng cực đoan của ông, đã bắt đầu nghe thấy tiếng trống của cuộc thánh chiến mới. Người sắp trở thành thủ lĩnh đội tiên phong của Qutb là Ayman Zawahiri. Zawahiri sinh ngày 19 tháng 6 năm 1951 tại Cairo, Ai Cập, trong một gia đình rất khá giả. Cụ thể giàu tới mức nào? Về phía nhà bố, gia tộc Zawahiri có 31 thành viên làm trong ngành y ở Ai Cập. Bố ông là giáo sư dược lý tại Đại học Ain Shams ở Cairo, thuộc hàng tinh hoa y học thời đó. Về phía nhà mẹ còn khủng hơn. Cụ ông là hiệu trưởng Đại học Cairo và cũng là người sáng lập Đại học Riyadh, Saudi. Một người thân khác từng là người sáng lập Liên minh Ả Rập và tổng thư ký đầu tiên của Liên đoàn Ả Rập. Là một đứa trẻ được sinh đúng chỗ, Zawahiri tất nhiên thừa hưởng mọi điều kiện giáo dục tốt nhất. Bản thân ông cũng rất chăm chỉ, luôn đứng nhất lớp, đến mức mấy bà mẹ khác thấy là muốn đem con mình ra đánh vì ghen tị. Nhưng mọi thứ thay đổi vào năm ông 15 tuổi. Năm đó Qutb bị xử tử. Qutb không có vợ con, nhưng có một học trò rất thân. Người cuối cùng được gặp Qutb trước khi ông lên đoạn đầu đài là học trò này. Mahfouz Azam chính là bác ruột của Zawahiri. Dưới ảnh hưởng lặp đi lặp lại của chú ruột, Zawahiri bị cuốn hút sâu sắc. Qutb trở thành ngọn nến Hồi giáo trong mắt cậu, đốt thân mình để soi đường cho môn đạo Hồi. Zawahiri thức trắng đọc hết mọi tác phẩm của Qutb, tất nhiên có cả cuốn Milestones. Kể từ đó, cậu quyết chí, ta sẽ làm đội tiên phong của giáo viên Qutb, sẽ cầm cờ phục hưng Hồi giáo. Cùng thời gian đó, năm 1967, cuộc chiến Trung Đông lần 3 bùng nổ.
do Ai Cập dẫn đầu đối đầu với Israel, cái gọi là chiến tranh 6 ngày. Trận đánh kết thúc bằng một thất bại thảm hại của các nước Ả Rập. Chỉ trong vòng vài giờ, Israel đã phá hủy toàn bộ không quân Ai Cập. 5 nước Ả Rập liên thủ, cuối cùng bị một quốc gia nhỏ, chưa đến 2.600.000 dân dồn ép. Sự sụp đổ đó làm chấn động cả thế giới Hồi giáo. Khi tin thất bại lan tới, trong các thánh đường ở Ai Cập vang lên một giọng điệu gay gắt. Nasser phải từ chức. Ai Cập không bị thua bởi một nước nhỏ như Israel, mà là vì Thượng Đế đã bỏ rơi người Hồi giáo. Tất cả là tại vì Nasser chạy theo thế tục hóa. Lời kêu gọi ấy nhanh chóng thu hút đông đảo thanh niên. Họ ào vào các tổ chức cực đoan để chống chế độ Nasser, và trong số đó có cả Zawahiri, vốn đã có khuynh hướng từ trước. Năm 1970, Nasser đột ngột qua đời vì đau tim. Phó Tổng thống Anwar Sadat lên thay. Để xoa dịu sự phản kháng của huynh đệ Hồi giáo, Sadat theo chính sách khoan mà. Ông đưa ra nhiều nhượng bộ có vẻ thực tâm, miễn là huynh đệ Hồi giáo bỏ bạo lực thì được phép tuyên truyền, hoạt động, và những thành viên từng bị giam giữ sẽ được thả. Đây là một cơ hội ngọt đến mức khiến cả Sadat về sau có thể hối tiếc vì đã quá nhẹ tay. Những phần tử từng bị giam ra tù nhưng chán ghét thái độ nhún nhường của huynh đệ Hồi giáo liền quay sang khinh bỉ tổ chức. Họ tuyên bố, ta muốn huấn luyện người của ta, không cần sự nhân nhượng đó. Họ nhanh chóng tái tổ chức, định tuyển thêm nhiều thành viên trẻ, cực đoan hơn. Và họ nhận thấy, thanh niên cực đoan ở Ai Cập nhiều đến không tưởng. Lúc này, Zawahiri đang học y tại Đại học Cairo. Cậu là một trong số những sinh viên cực đoan nổi tiếng đó. Sau khi tập hợp, một tổ chức mới, Tổ chức Thánh chiến Hồi giáo, Islamic Jihad, ra đời. Những năm sau đó là thời kỳ huy hoàng nhất của Sadat. Ông giành chiến thắng trong cuộc chiến tranh Trung Đông lần thứ tư, giành lại bán đảo Sinai và trở thành anh hùng vượt qua kênh đào Suez trong mắt người dân. Uy tín cá nhân của Sadat ở Ai Cập lúc ấy đạt đến đỉnh cao. Chính vì thế, Tổ chức Thánh chiến Hồi giáo, Islamic Jihad, quyết định tạm thời ẩn mình, tránh đối đầu trực diện, tập trung phát triển âm thầm. Trong thời gian này, Ayman al-Zawahiri hoàn thành học vấn y khoa và sau đó phục vụ 3 năm trong quân đội Ai Cập với vai trò bác sĩ quân y. Sau khi giải ngũ, nhờ kiến thức xuất sắc cùng tinh thần hoạt động mạnh mẽ, Zawahiri nhanh chóng trở thành thành viên chủ chốt và lãnh đạo cấp cao của Tổ chức Thánh chiến. Dù trong những năm này, giữa chính phủ Ai Cập và các phân tử Thánh chiến chưa có xung đột lớn, nhưng mâu thuẫn căn bản chưa bao giờ biến mất, chỉ chờ thời cơ bùng nổ. Và thời điểm ấy đến vào năm 1981. Nguyên nhân khởi đầu bắt nguồn từ nhiều năm chiến tranh với Israel khiến nền kinh tế Ai Cập sụp đổ, lạm phát trên 30%, đời sống dân khốn khổ. Trong tình thế đó, Sadat quyết định ký hòa ước với Israel nhằm đổi lấy cơ hội hồi phục quốc gia. Nhưng chính hành động mưu cầu hòa bình này lại trở thành cái cớ hoàn hảo cho Tổ chức Thánh chiến hành động. Ngày 6 tháng 10 năm 1981, nhân dịp kỷ niệm chiến thắng trong cuộc chiến tranh Trung Đông lần thứ tư, Sadat tổ chức duyệt binh lớn tại Cairo. Trong hàng ngũ binh sĩ dự lễ có một trung úy và vài binh sĩ khác. Họ giấu vũ khí thật, trà trộn vào hàng quân. 12 giờ 40 phút trưa, khi lễ duyệt binh gần kết thúc, nhóm này nhảy khỏi xe pháo, rút súng xả đạn vào khán đài. Sadat bị bắn chết ngay tại chỗ. Sau vụ ám sát, chính quyền Ai Cập lập tức bắt giữ và thẩm vấn các hung thủ. Dưới các biện pháp tra tấn cực độ, họ nhanh chóng khai ra toàn bộ. Tất cả đều là thành viên của Tổ chức Thánh chiến Hồi giáo. Cuộc truy bắt quy mô lớn bắt đầu. Trong số những người bị bắt có Ayman al-Zawahiri với vai trò lãnh đạo cấp cao của tổ chức. Trong nhà tù Ai Cập, các thành viên Thánh chiến bị tra tấn tàn khốc. Có một nhận định lan truyền sau này. Sự kiện 11 tháng 9 bắt đầu trong các nhà tù Ai Cập. Trước đó là Quds, giờ đến Zawahiri, đều bị cực hình và từ đó sinh ra lòng căm hận sâu sắc cùng một logic báo thù méo mó. Chính quyền Ai Cập đàn áp chúng ta vì đi theo con đường thế tục, mà ai đứng sau họ là nước Mỹ, kẻ thù thực sự. Sau 3 năm bị giam và tra tấn, do thiếu bằng chứng và nhờ ảnh hưởng mạnh mẽ từ gia đình danh giá, năm 1984, Zawahiri được trả tự do. Nhưng người bước ra khỏi nhà tù lúc này đã hoàn toàn biến đổi. Nếu trước kia ông vẫn còn chút nhân tính của một bác sĩ, thì giờ đây, một kẻ cực đoan lạnh lùng, cuồng tín và tàn nhẫn đã ra đời. Zawahiri quyết định rời Ai Cập, đến Jeddah, Ả Rập Xê Út
để tiếp tục sự nghiệp còn dang dở. Và tại đó, ông gặp một gia tộc nổi tiếng trên toàn bán đảo Ả Rập, gia tộc Bin Laden. Trong nhiều tài liệu, người ta thường nói rằng Osama Bin Laden sinh ra trong một gia đình giàu có. Nhưng thật ra, nói như vậy là đã đánh giá quá thấp quy mô và tầm ảnh hưởng của dòng họ này. Cha của ông, Mohammed Bin Laden, không chỉ là một nhà thầu xây dựng giàu có, mà còn là một trong những nhân vật quyền lực nhất thế giới Ả Rập thế kỷ 20, một huyền thoại ngành xây dựng thực thụ. Từ những năm 1950, gần như toàn bộ các công trình quốc gia của Ả Rập Xê Út đều do tập đoàn Bin Laden đảm nhận. 3 nhà thờ Hồi giáo lớn nhất thế giới, Mecca, Medina, Jerusalem, đều từng được Bin Laden Group phụ trách mở rộng và trùng tu. Ông cũng chính là người chủ trì xây dựng tuyến đường nối liền vùng Hijaz với Taif, biến Ả Rập Xê Út thành một quốc gia thống nhất thực sự. Chỉ riêng công trình này thôi, Mohammed Bin Laden đã đủ để được gọi là anh hùng dân tộc trong lịch sử Ả Rập Xê Út. Khi cuộc bùng nổ dầu mỏ lần thứ nhất diễn ra, bán đảo Ả Rập bước vào thời kỳ cá lớn hóa rồng, và gia tộc Bin Laden với tư cách là nhà thầu hoàng gia độc quyền cũng phất lên như diều gặp gió. Tài sản của họ nhanh chóng vượt qua 35 tỷ USD, đưa họ trở thành một trong những gia tộc giàu có nhất thế giới Hồi giáo. Tuy nhiên, trái ngược với khối tài sản khổng lồ ấy, Mohammed Bin Laden lại được biết đến như một người sống cực kỳ giản dị, gần như không hề xa hoa hay khoe khoang, ngoại trừ một việc duy nhất mà ông cực kỳ chịu chi: cưới vợ. Theo thống kê, ông có tổng cộng 22 người vợ chính thức, và đó chỉ là những người có đăng ký kết hôn. Ngoài ra, ông còn vô số cuộc hôn nhân ngắn hạn trong ngày, sáng cưới, tối ly hôn, thậm chí ai cũng không kịp ghi chép lại. Osama Bin Laden là đứa con thứ 17 trong tổng số 54 người con, vì thế thời gian ông ở cùng cha mình là rất ít. Ngoài việc ông cụ có quá nhiều con, còn 2 lý do khác khiến Osama gần như mất kết nối với cha mình. Thứ nhất, Mohammed Bin Laden có thói quen coi phụ nữ như phần thưởng. Ông thường tặng vợ mình cho người khác như một cách ban ơn. Mẹ của Osama chính là một trong số đó. Khi Osama mới 4 tuổi, mẹ con ông bị ban thưởng cho một vị quản lý trong công ty. Từ đó, Osama lớn lên trong gia đình người cha dượng, thân ở trại địch, như cách nói của người Ả Rập thời bấy giờ. Thứ hai, vào năm 1961, Mohammed Bin Laden quyết định tự thưởng cho mình thêm một bà vợ mới. Nhưng trên đường đi, ông tử nạn trong một vụ rơi máy bay. Lúc ấy, Osama Bin Laden mới chỉ 10 tuổi. Dù mất cha từ nhỏ, cuộc sống của cậu bé Osama không hề thiếu thốn. Quốc vương Ả Rập Xê Út đích thân lo liệu hậu sự cho Mohammed Bin Laden, đảm bảo công ty tiếp tục hoạt động ổn định, và mọi người con đều nhận được phần thừa kế tương ứng. Tuy nhiên, do gia tài bị chia nhỏ cho hơn 50 người con, phần của Osama chỉ còn lại khoảng 350 triệu USD, một món tiền nhỏ nếu so với quy mô của đế chế Bin Laden, nhưng cũng đủ để một cậu thanh niên Ả Rập bước vào đời với tấm vé hạng nhất. Trong điều kiện ngột ngạt và đầy mâu thuẫn ấy, Osama Bin Laden trưởng thành. Suốt thời niên thiếu, ông gần như không có dấu hiệu nào khác thường, chỉ là một đứa trẻ hiền lành, ngoan ngoãn và trung thực. Theo lời kể của bạn bè thời đại học, giai đoạn hình thành thế giới quan của ông, Bin Laden thậm chí từng nói rõ rằng ông không đồng tình với tư tưởng cực đoan của các giáo phái Hồi giáo. Thế nhưng, điều gì đã khiến một cậu ấm ngoan hiền ấy biến thành kẻ khủng bố khét tiếng nhất thế giới? Câu chuyện ấy phải bắt đầu từ những tổ tiên tinh thần của ông. Đêm Giáng sinh năm 1979, Liên Xô tiến quân vào Afghanistan, mở màn cho cuộc chiến kéo dài suốt 10 năm giữa hai bên. Thế giới Hồi giáo rúng động. Một làn sóng tư tưởng cuồng tín trỗi dậy trong hàng triệu thanh niên Hồi giáo. Nếu là đàn ông, hãy đến Afghanistan. Dưới sự kêu gọi đầy nhiệt huyết của cha đẻ của thánh chiến toàn cầu, Abdallah Azam, Bin Laden trẻ tuổi cũng bị cuốn theo ngọn lửa ấy. Ban đầu, ông chỉ tham gia với tư cách nhà tài trợ và tổ chức, đón góp hàng triệu đô la hỗ trợ cho phong trào. Nhưng đến năm 1985, Bin Laden không thể ngồi yên nữa. Bất chấp sự phản đối của gia đình, ông tự mình tập hợp hàng ngàn tình nguyện viên Hồi giáo quốc tế, trực tiếp bước vào chiến trường Afghanistan. Thời điểm ấy,
truyền thông phương Tây ca ngợi ông là chiến binh chống Liên Xô. Thực tế, vai trò quân sự của ông không đáng kể, chủ yếu mang tính biểu tượng. Nhưng đối với Bin Laden, đó là cuộc thánh chiến định mệnh. Ông từng đụng độ trực tiếp với quân Liên Xô và sống sót, một điều tưởng chừng bất khả thi. Từ đó, ông càng tin rằng Thánh Allah đang bảo hộ mình. Đến năm 1989, khi Liên Xô rút quân, Bin Laden tin chắc rằng chính ông và những người anh em thánh chiến đã đánh bại đế quốc hùng mạnh nhất thế giới. Chiến thắng ấy khiến ông tràn đầy niềm tin và tự hào. Cũng trong thời gian này, Bin Laden thiết lập một trạm trung chuyển ở Jeddah, Ả Rập Xê Út, giúp các chiến binh thánh chiến tiến vào Afghanistan. Chính tại đây, ông gặp người định mệnh của đời mình, Ayman al-Zawahiri. Hai người nhanh chóng trở thành đối tác lý tưởng, một người có tài chính và danh tiếng, một người có kinh nghiệm thực chiến và tư tưởng lý luận, một chủ tịch và một CEO, một cặp đôi hoàn hảo cho một doanh nghiệp thánh chiến. Sau khi Liên Xô rút quân, câu hỏi đặt ra là thánh chiến sẽ đi về đâu? Và chính Zawahiri đã chỉ cho Bin Laden con đường phía trước. Năm 1990, khi Mỹ phát động chiến tranh vùng vịnh, hàng vạn binh sĩ Mỹ đóng quân tại Ả Rập Xê Út. Và khi dấu chân lính Mỹ đặt lên mảnh đất linh thiêng của Mecca, Bin Laden hoàn toàn thay đổi. Ông trở thành môn đồ trung thành của Sayyid Qutb, người sáng lập tư tưởng Hồi giáo cực đoan hiện đại. Ba linh hồn tư tưởng, Azzam, Qutb và Zawahiri, hội tụ trong ông. Và có lẽ họ đều biết rất rõ một ngày tháng định mệnh trong lịch sử. Ngày 11 tháng 9 năm 1683, trận Vienna, nơi đế quốc Ottoman, đế chế Hồi giáo hùng mạnh nhất lịch sử, thất bại trước châu Âu Thiên Chúa giáo. Từ đó, ánh hào quang Hồi giáo dần tàn lụi. 3 thế kỷ sau, cũng vào ngày 11 tháng 9, một người đàn ông mang tên Osama Bin Laden đã khiến cả thế giới phải nhắc lại cái mốc ấy bằng cách kinh hoàng nhất. Hãy truy cập kênh để xem trọn bộ cuộc chiến chống khủng bố sau sự kiện 11 tháng 9. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và chúc các bạn một ngày tốt lành.